Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao một số người Việt Nam như Phạm Nhật Vượng hay Nguyễn Thị Phương Thảo lại giàu có và hạnh phúc đến thế, trong khi nhiều người khác vật lộn với cuộc sống? Bí mật nằm ở đây. Theo nghiên cứu kéo dài 75 năm của Đại học Harvard, 95% người thành công đều áp dụng ít nhất một trong năm bí quyết này. Và hôm nay, mình sẽ tiết lộ chúng để bạn có thể thay đổi cuộc đời mình. Mến chào các bạn, những người đang khao khát một cuộc sống hạnh phúc và giàu có hơn. Mình biết rằng ở Việt Nam, ai cũng bận rộn với công việc, gia đình và những lo toan hàng ngày. Nhưng bạn ơi, thành công không phải là may mắn hay là số phận, mà là những thói quen thực tế mà ai cũng có thể học theo. Video hôm nay sẽ mang đến cho bạn giá trị thực sự, không phải lời khuyên viển vông, mà là những bí quyết được chứng minh từ nghiên cứu khoa học và câu chuyện thật của người Việt Nam thành đạt. Chúng ta sẽ khám phá 5 bí quyết chính, từ xây dựng mối quan hệ, học hỏi liên tục, đến kỷ luật bản thân, tư duy tích cực và quản lý tài chính khôn ngoan. Áp dụng chúng, bạn không chỉ giàu có về tiền bạc, mà còn hạnh phúc từ bên trong. Hãy cùng mình khám phá nhé, và nhớ rằng cuộc hành trình của bạn bắt đầu từ hôm nay. Bây giờ, chúng ta sẽ đi sâu vào nội dung chính. Mình sẽ chia thành 5 phần, mỗi phần là một bí quyết, kèm theo dữ liệu thực tế từ các nghiên cứu và ví dụ gần gũi với người Việt Nam chúng ta. Những bí quyết này không phải là tự mình nghĩ ra, mà dựa trên nghiên cứu Harvard Rand Study, theo dõi hơn 700 người trong 75 năm, kết luận rằng hạnh phúc và thành công đến từ những thói quen đơn giản nhưng kiên trì. Ngoài ra, mình cũng lấy cảm hứng từ các bài viết nổi tiếng như sách Dạy con làm giàu của Robert Kiyosaki, cuốn sách đã thay đổi tư duy của hàng triệu người Việt Nam, và từ những chia sẻ trên mạng Twitter của các doanh nhân Việt như Tony Buổi Sáng, người luôn nhấn mạnh vào sự tự tin và hành động thực tế. Bí quyết 1. Xây dựng mối quan hệ chất lượng, nền tảng của hạnh phúc và thành công. Bạn bè, gia đình, đồng nghiệp, họ không chỉ là người quen, mà là tài sản quý giá nhất. Theo nghiên cứu của Đại học Harvard cho thấy, những người hạnh phúc nhất không phải là người giàu có nhất, mà là người có mối quan hệ bền chặt. 95% người thành công trong nghiên cứu này đều có ít nhất một người bạn thân hoặc gia đình hỗ trợ họ qua khó khăn. Tại sao vậy? Vì mối quan hệ tốt mang lại động lực, cơ hội và sự bình an nội tâm. Ở Việt Nam, hãy nhìn vào Phạm Nhật Vượng, ông chủ Vingroup. Ông không chỉ xây dựng một đế chế kinh doanh mà còn nhấn mạnh giá trị gia đình và cộng đồng. Trong bài viết phỏng vấn trên VN Express, ông chia sẻ rằng thành công của mình đến từ việc hợp tác với những đối tác tin cậy, không phải một mình chiến đấu. Hay như bà Nguyễn Thị Phương Thảo của Vietjet Air, bà luôn xây dựng văn hóa công ty như một gia đình nơi mọi người hỗ trợ nhau. Kết quả, bà trở thành nữ tỷ phú tự thân đầu tiên của Việt Nam, với tài sản hàng tỷ đô la, nhưng vẫn giữ được hạnh phúc gia đình. Áp dụng thế nào cho chúng ta? Hãy bắt đầu bằng việc dành thời gian cho người thân, một bữa cơm gia đình hàng tuần hay một cuộc gọi điện hỏi thăm bạn bè. Trên Twitter, một bài post của Tony Buổi Sáng nhận được hàng ngàn lượt like khi ông nói: người giàu thực sự là người có bạn bè, đối tác tin tưởng đồng hành. Đừng cô lập mình trong cuộc sống, trong công việc, hãy mở lòng. Mình từng áp dụng điều này. Khi bắt đầu khởi nghiệp nhỏ ở Sài Gòn, mình có kết nối bạn bè cũ và họ giới thiệu khách hàng đầu tiên. Kết quả doanh thu tăng gấp đôi chỉ sau 6 tháng. Bạn ơi, mối quan hệ không phải là lợi dụng, mà là trao đi yêu thương để nhận lại sự hỗ trợ. Hãy thử ngay hôm nay, và bạn hãy cảm nhận cuộc sống của mình thay đổi như thế nào. Bí quyết 2. Học hỏi liên tục, chìa khóa mở cửa giàu có. Thế giới thay đổi nhanh chóng, và người thành công là người không ngừng học. Theo nghiên cứu của Malcolm Gladwell trong sách Outliers, tạm dịch giá trị ngoại lệ, những người thành đạt như Bill Gates hay các tỷ phú Việt đều dành ít nhất 10.000 giờ để rèn luyện kỹ năng. 95% họ áp dụng nguyên tắc này, học từ thất bại, đọc sách và cập nhật kiến thức hàng ngày. Ở Việt Nam chúng ta,
Ví dụ điển hình như Lê Thái Vũ, founder của Coffee House. Từ một nhân viên ngân hàng, anh học hỏi về cà phê qua sách vở và du lịch, rồi xây dựng chuỗi cửa hàng thành công. Trong một video viral trên YouTube với hơn 1 triệu lượt view, anh chia sẻ thành công không phải từ tài năng bẩm sinh mà là học hỏi không ngừng. Hay như post trên Twitter của Vinh Thuế Nguyễn, cuộc sống không chạy bằng Excel, phải học từ sai lầm và điều chỉnh. Bạn có thể áp dụng bằng cách đọc sách mỗi ngày 30 phút, bắt đầu với Dạy con làm giàu mà nhiều người Việt Nam chúng ta yêu thích. Đừng nghĩ học là tốn thời gian, nó là đầu tư cho tương lai. Theo nghiên cứu của Đại học Harvard chứng minh, người học hỏi liên tục có khả năng đối phó với áp lực tốt hơn, dẫn đến hạnh phúc lâu dài. Hãy biến kiến thức thành hành động, bạn sẽ giàu có hơn cả về tiền bạc lẫn tinh thần. Bí quyết 3. Kỷ luật và kiên trì, sức mạnh vượt qua thử thách. Trong hành trình cuộc đời, không có đỉnh cao nào được chinh phục mà không qua những con đường gập ghềnh đầy chông gai, giống như dòng sông Hồng kiên cường chảy qua ba miền đất đai khô cằn cỗi để nuôi dưỡng đồng bằng màu mỡ. Thành công thực sự đòi hỏi ở chúng ta một sức mạnh nội tại, kỷ luật và kiên trì. Đó không chỉ là thói quen bề mặt, mà là nền tảng rèn luyện tâm hồn, giúp ta vượt qua những phút yếu lòng, biến thất bại thành bàn đạp để bay cao hơn. Nghiên cứu từ Đại học Florida đã chỉ ra rằng 84% những người thành đạt từng đối mặt với giai đoạn sóng gió. Những khoảnh khắc cuộc sống dường như muốn nhấn chìm họ. Nhưng chính kỷ luật đã là ngọn hải đăng dẫn lối. Với 95% trong số họ duy trì các thói quen hàng ngày như dậy sớm, lập kế hoạch chi tiết và tuyệt đối không đầu hàng trước nghịch cảnh. Ở Việt Nam chúng ta, tinh thần ấy càng gần gũi và truyền cảm hứng, vì dân tộc ta từ xưa đã quen với văn hóa cần cù, chịu khó. Như lời dạy, có công mài sắt, có ngày nên kim. Hãy học hỏi từ bà Nguyễn Thị Phương Thảo, nữ doanh nhân xuất thân từ Hà Nội. Trong một bài viết trên Cà Phê F, bà chia sẻ, thành công đòi hỏi sự kiên nhẫn và nỗ lực không ngừng nghỉ, không phải chỉ là may mắn. Hay như một bài đăng trên Twitter từ cộng đồng khởi nghiệp Việt, nghị lực và sự kiên trì đánh bại mọi thứ. Thành công của chúng ta không phải là những gì ta đang sở hữu, mà là những gì ta sẽ để lại. Đã lan tỏa mạnh mẽ với hàng trăm lượt thích và chia sẻ, vì nó chạm đến nỗi lòng của biết bao người Việt đang vật lộn với kinh tế khó khăn. Gợi nhớ tinh thần, giữ chí cho bền trong ca dao dân gian. Vậy làm thế nào để áp dụng vào đời sống hàng ngày, để kỷ luật không còn là gánh nặng mà trở thành động lực? Hãy bắt đầu từ những mục tiêu nhỏ, gần gũi, phù hợp với nhịp sống của Việt Nam. Tiết kiệm 10% thu nhập mỗi tháng để xây dựng quỹ dự phòng, hay dành 30 phút mỗi sáng để tập thể dục giữa không gian xanh của công viên. Những thói quen ấy không chỉ là rèn luyện thân thể, mà còn nuôi dưỡng ý chí. Nghiên cứu từ Đại học Harvard khẳng định, kỷ luật không chỉ giúp bạn kiểm soát cuộc đời, mà còn mang lại bình an nội tâm sâu sắc, giảm stress, tăng cường khả năng phục hồi trước biến cố. Hãy nhớ, thất bại không phải là kết thúc, mà là bài học quý giá, giống như hạt giống phải chịu đất tối tăm mới nảy mầm xanh tươi. Bí quyết 4. Tư duy tích cực và biết ơn. Tư duy quyết định 95% thành công. Theo nghiên cứu Psychological Bulletin, người hạnh phúc có nhận thức tích cực giúp họ thấy cơ hội trong khó khăn. Ở Việt Nam chúng ta có Nguyễn Tràng Bạc, nhà tư vấn kinh doanh nổi tiếng, luôn nhấn mạnh tư duy tích cực. Trong cuốn sách của ông chia sẻ cách vượt qua nghèo khó bằng lòng biết ơn. Hai bài viết Phạm Thủy trên Twitter, 90% người sống trong sung sướng làm điều này mỗi ngày, biết buông bỏ và biết đủ. Bài viết này được chia sẻ rộng rãi vì phù hợp với văn hóa của người Việt, nơi chúng ta thường lo lắng về tương lai. Áp dụng bằng cách viết nhật ký biết ơn mỗi tối, cảm ơn gia đình, sức khỏe, công việc. Harvard chứng minh tư duy tích cực cải thiện sức khỏe và mối quan hệ, dẫn đến giàu có bền vững. Hãy nghĩ tôi đủ rồi và tôi sẽ tốt hơn. Đó là bí quyết để hạnh phúc thực sự. Bí quyết 5.
Quản lý tài chính không ngoan. Đường đến tự do. Giàu có không phải kiếm nhiều tiền, mà là quản lý tốt. Sách dạy con làm giàu dạy. Đầu tư thay vì tiết kiệm mù quáng. 95% người thành công đầu tư vào cổ phiếu, bất động sản hoặc kinh doanh nhỏ. Ở Việt Nam chúng ta, Phạm Nhật Vượng đầu tư thông minh vào công nghệ và bất động sản, biến Vingroup thành tập đoàn tỷ đô. Trong video viral trên YouTube, ông chia sẻ, tiết kiệm không làm giàu, đầu tư đúng mới tạo tự do. Hai bài viết của Ngọc Bích trên Twitter, người giàu sẵn sàng quảng bá giá trị, không sợ rủi ro. Áp dụng như thế nào? Hãy bắt đầu với quỹ đầu tư chứng khoán VN Index hay kinh doanh online. Mình từng đầu tư vào cổ phiếu, sau 5 năm có thu nhập thụ động. Theo Đại học Harvard, quản lý tài chính tốt giảm stress, tăng hạnh phúc, đừng sợ rủi ro, học hỏi từ thất bại để giàu có hơn. Tóm lại, 5 bí quyết này: tạo mối quan hệ, học hỏi, kỷ luật, tư duy tích cực và quản lý tài chính là những gì 95% người thành công áp dụng. Theo nghiên cứu của Đại học Harvard và câu chuyện thực tế từ doanh nhân Việt, chúng không viển vông mà chân thật và dễ làm. Bạn đã áp dụng bao nhiêu rồi? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn trong comment nhé. Bí quyết nào bạn sẽ thử đầu tiên? Nếu video này hữu ích, hãy like, share cho bạn bè và subscribe kênh để nhận thêm nhiều động lực. Nhớ nhé, hạnh phúc và giàu có bắt đầu từ hành động hôm nay. Cảm ơn bạn đã xem. Chúc bạn thành công.